Là sao bích tê rồi, sao mới rửa rồi. Quá to. Ủa là anh đi đi chợ đã tiêu mà vừa hả? Thôi là anh đỡ rồi. Dạ. Chơi chơi. Tiêu à, bố là chơi chơi. Tính hơi khoai tiêu ấy đỡ chợ tiêu ra. Là sao bích tê rồi, sao mới rửa rồi. Quá to. Ủa là anh đi đi chợ đã tiêu mà vừa hả? Thôi là anh đỡ rồi. Dạ. Chơi chơi. Tiêu à bố là chơi chơi tính hơi khoai tiêu ấy đỡ chợ tiêu ra.